Chỉ trong vòng 15 phút, một giàn khoan giữa Biển Đông biến thành biển lửa, nơi thép gãy vụn, khói đen cuộn cao và con người chỉ còn biết chạy trốn trong hoảng loạn. Một nơi vốn dĩ chỉ có tiếng sóng vỗ và tiếng máy khoan rền rĩ nay bỗng chốc thành chiến trường, nơi từng quả tên lửa, từng đợt pháo kích biến ngày thường thành cơn ác mộng. Đó không phải cảnh trong phim, mà là viễn cảnh hoàn toàn có thể xảy ra nếu mâu thuẫn bùng nổ bất ngờ. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua từng khoảnh khắc của một kịch bản không tưởng. Từ khi còi báo động vang lên, tàu Campuchia bất ngờ siết vòng vây, đến lúc hạm đội Mỹ nhập cuộc và Trung Quốc đổ quân. Không chỉ là hỏa lực và khói lửa, đây còn là câu chuyện về sự kiên cường, về cái giá của hòa bình và về những con người đã trở thành anh hùng vô danh. Hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Vì chính sự đồng hành của bạn là động lực để mình tiếp tục kể những câu chuyện kịch tính và đầy ý nghĩa như thế này. Giờ thì cùng bắt đầu thôi nào. Buổi sáng trên Biển Đông hôm đó yên ả như bao ngày khác. Mặt biển phẳng lặng, chỉ có tiếng gió thổi và tiếng máy phát điện đều đều trên giàn khoan. Những kỹ sư và công nhân bắt đầu ca làm việc, người kiểm tra hệ thống van áp suất, người ghi chép số liệu khai thác. Không ai nghĩ rằng chỉ ít phút sau, toàn bộ sự tĩnh lặng ấy sẽ bị xé toạc. Khi kim đồng hồ chỉ 7 giờ 18 phút, chuông báo động bất ngờ rú vang. Âm thanh chói gắt vang dội khắp các hành lang kim loại, làm ai cũng giật mình. Một vài công nhân còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì hệ thống radar của tàu bảo vệ gần đó phát hiện một loạt tín hiệu lạ từ hướng Tây Nam. Đường di chuyển của chúng thẳng tắp, tốc độ cực nhanh, chỉ mất hơn 1 phút là có thể tiếp cận giàn khoan. Không khí trở nên đặc quánh, ngột ngạt. Chỉ huy an ninh giàn khoan lập tức phát loa yêu cầu toàn bộ nhân viên rời khỏi khu vực bung chính. Tiếng giày chạy dồn dập vang lên trên cầu thang sắt. Ai cũng cố tìm chỗ trú ẩn, nhưng giàn khoan vốn không phải là căn cứ quân sự, không có hầm trú bom kiên cố. Những căn phòng kỹ thuật và khoang bảo trì tạm thời trở thành nơi trú ẩn duy nhất. Trên màn hình radar, 3 vệt sáng nhỏ đang lao tới với tốc độ hơn 600 km/h. Các chuyên gia an ninh nhận ra đây không phải là máy bay dân sự hay tàu thương mại. Chúng là những vật thể lạ. Khả năng cao là tên lửa hành trình tầm ngắn. Khoảng cách giữa chúng và giàn khoan chỉ còn chưa đầy 25 km. Nếu không kịp phản ứng, chỉ trong vòng 120 giây toàn bộ công trình có thể bị thổi tung. Những người có mặt ở phòng chỉ huy lúc đó đều chết lặng. Không ai tin được một giàn khoan khai thác chung, biểu tượng hợp tác quốc tế, lại có thể trở thành mục tiêu của hỏa lực. Từ bên ngoài, gió vẫn thổi, sóng vẫn vỗ, nhưng cái yên tĩnh tự nhiên ấy bỗng biến thành sự yên tĩnh đáng sợ, như thể cả biển trời đang nín thở chờ vụ nổ sắp xảy ra. Một kỹ sư trẻ mới ngoài 30 tuổi vừa kiểm tra đường ống xong chạy vội vào phòng máy, mặt tái mét. Anh kể rằng khi còi báo động vang lên, toàn thân anh cứng lại, tim đập dồn dập đến mức gần như không nghe rõ gì nữa. Tất cả chỉ còn là cảm giác hỗn loạn và lo sợ. Trong khoảnh khắc đó, Jason Clark, sĩ quan Mỹ được cử sang theo dõi an ninh, đứng bất động trước màn hình. Anh nhìn rõ ràng những vệt sáng đang lớn dần, rồi quay sang đồng đội ra lệnh: chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Câu nói ngắn gọn ấy như một dấu chấm hết cho sự bình yên vốn có. Tất cả đã bước vào một chương mới, nơi mà không ai có thể lường trước điều gì sẽ xảy ra. Chỉ vài chục giây sau khi còi báo động vang lên, cả giàn khoan khổng lồ đã biến thành một chiếc bia sống giữa biển. Từ xa, 3 vệt sáng xé màn trời lao thẳng tới. Không ai kịp phản ứng thì quả đầu tiên đã đánh trúng sườn phía đông bắc của giàn khoan. Một tiếng nổ chói tai vang lên, mạnh đến mức toàn bộ kết cấu thép khổng lồ rung lắc như một con thuyền nhỏ. Ngọn lửa bùng lên ngay lập tức. Sức ép từ vụ nổ tương đương gần 250 kg thuốc nổ TNT, khiến các tấm thép dày mấy phân cũng bị xé toạc. Những mảnh kim loại văng ra va vào kết cấu, tạo ra chuỗi âm thanh chan chát rợn người. Cả bung chính ngập trong khói đen, mùi khét lẹt của dầu cháy lan nhanh, át hết cả tiếng người hò hét. Vừa lúc đó, quả tên lửa thứ hai lao tới. Nó cắm thẳng vào khu vực chứa nhiên liệu phụ, nơi có hơn 50 thùng dầu dự trữ. Vụ nổ làm bùng lên một cột lửa cao gần 70 mét. Ánh sáng đỏ cam rực lên, phản chiếu xuống mặt biển, khiến cả vùng nước rộng mấy km vuông sáng rực như ban ngày. Những người trú trong khoang kỹ thuật bị hất văng. Nhiều cánh cửa thép bật tung. Không ai kịp nghĩ, chỉ còn bản năng sinh tồn. Một công nhân Việt Nam kể lại rằng anh chỉ kịp nghe một tiếng nổ như sấm, rồi toàn thân bị đẩy ngược vào vách tường, tai ù đặc, mắt hoa lên. Khi tỉnh lại, khắp hành lang đã ngập khói, tiếng kêu cứu vang dội. Anh vừa bò vừa kéo thêm một đồng nghiệp gãy chân vào phòng trú gần đó. Quả thứ ba tiếp tục giáng xuống sau chưa đầy 1 phút. Nó không đánh trúng phần trung tâm, nhưng nổ ngay sát bung phía tây, tạo nên sóng xung kích làm cả giàn khoan nghiêng đi gần 5 độ. Những cột khói, những tia lửa cùng nhau hòa thành một cơn bão lửa. Từ xa, nhìn giàn khoan lúc này chẳng khác nào một ngọn đuốc khổng lồ dựng đứng giữa đại dương. Trong phòng chỉ huy tạm, Jason Clark bám chặt vào thành bàn điều khiển, mắt không rời màn hình radar.
Tim anh đập liên hồi, mồ hôi ướt đẫm lưng áo. Mỗi vệt sáng lao tới là một cái chết treo lơ lửng trên đầu hàng trăm con người. Anh thừa hiểu rằng đây mới chỉ là đòn mở màn, và kẻ tấn công chắc chắn còn nhiều thủ đoạn tiếp theo. Trên bùng ngoài trời, những kỹ sư và thủy thủ cố gắng dập lửa bằng vòi cứu hỏa, nhưng áp lực nước không thể chống lại ngọn lửa dầu cháy ngùn ngụt. Từng dòng khói dày đặc bốc cao hàng trăm mét, che khuất cả bầu trời xanh ban sáng. Những người chưa kịp tìm nơi trú phải nằm rạp xuống sàn, tránh các mảnh kim loại và sức nóng bỏng rát. Chỉ trong vòng hơn 3 phút, từ một công trình công nghiệp khổng lồ, giàn khoan đã trở thành một chiến trường thu nhỏ. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, quá tàn khốc, khiến ai cũng sững sờ. Giữa tiếng nổ, tiếng người kêu, tiếng kim loại vỡ vụn, cái cảm giác bất lực len lỏi vào từng ánh mắt. Ai cũng hiểu, từ giây phút này, họ không chỉ đối diện với nguy hiểm tức thì, mà còn đang đứng trước một cơn bão chiến tranh, chưa biết kéo dài đến đâu. Khi cột khói từ giàn khoan vẫn còn cuồn cuộn bốc cao, từ phía chân trời bất ngờ xuất hiện đội hình hải quân Campuchia. Ban đầu chỉ là vài chấm nhỏ trên màn hình radar, nhưng chỉ sau hơn 10 phút, chúng hiện rõ hình dạng. Một hạm đội gồm 5 tàu hộ vệ cỡ trung, 3 tàu tên lửa cao tốc và 2 tàu đổ bộ hạng nhẹ đang tiến thẳng về phía giàn khoan. Tổng cộng 10 tàu được triển khai trong đội hình bán nguyệt, khép dần khoảng cách như một chiếc lưới khổng lồ đang siết chặt. Tiếng động cơ gầm rú ác cả tiếng sóng. Trên bung các tàu hộ vệ, những khẩu pháo 76mm đồng loạt nổ súng, từng loạt đạn rít lên xé gió, bắn thẳng vào khu vực giàn khoan. Hỏa lực không dồn vào một điểm mà tỏa đều khắp 4 hướng, khiến bất kỳ tuyến phòng thủ nào cũng trở nên mong manh. Đó chính là chiến lược bao vây khép kín, không để cho mục tiêu có đường thoát, buộc đối phương phải gục ngã trong vòng vây. Trong phòng chỉ huy, Jason Clark nắm chặt tay vào lan can kim loại. Anh nhìn vào bản đồ điện tử, nơi những ký hiệu đỏ liên tục dịch chuyển, khép dần thành một vòng cung bao quanh giàn khoan. Anh biết rõ, Campuchia không hành động bộc phát. Đây là đòn đánh được chuẩn bị kỹ, tính toán chính xác thời điểm để tung ra khi giàn khoan vừa bị tê liệt vì những cú đánh đầu tiên. Những con tàu tên lửa cao tốc lao đến với tốc độ trên 60 km/h. Cơ động vòng ngoài, vừa áp sát, vừa phóng tên lửa tầm ngắn. 3 quả lao thẳng vào mặt biển, nổ tung chỉ cách giàn khoan vài trăm mét, tạo thành những cột nước khổng lồ cao tới 30 mét, che, khuất tầm nhìn và khiến hệ thống radar phòng thủ bị nhiễu loạn. Một chiêu cực kỳ hiểm, dùng sóng xung kích và nhiễu nước để làm đối phương mất phương hướng. Dưới bung giàn khoan, công nhân và kỹ sư nghe rõ từng đợt nổ vọng xuống như sấm. Mỗi cú chấn động làm trần rung bần bật, bụi sơn và mảnh gỉ rơi xuống. Nhiều người bắt đầu mất bình tĩnh, gào gọi tên nhau trong hỗn loạn. Nhưng bên trên, hỏa lực Campuchia vẫn chưa ngừng. Chúng dồn đạn liên hồi, trung bình mỗi phút có hơn 40 phát pháo được bắn ra, phủ kín cả khu vực. Điều khiến Jason choáng váng không chỉ là sức mạnh hỏa lực, mà là sự liều lĩnh. Campuchia, một quốc gia hải quân nhỏ, vốn chỉ sở hữu lực lượng hạn chế, nay dám đưa cả hạm đội lao thẳng vào giàn khoan và sẵn sàng đối đầu với nguy cơ Mỹ can thiệp. Đó là một bước đi đầy tính thách thức, một lời tuyên bố rằng họ sẵn sàng đánh đổi tất cả để giành lợi thế. Trong giây phút đó, Jason hiểu rằng đây không còn là một vụ tấn công đơn lẻ. Đây là một chiến dịch có chủ đích nhằm phô bày sức mạnh và gửi thông điệp đến cả khu vực. Giàn khoan chỉ là cái cớ. Thứ mà Campuchia muốn chính là chứng minh họ đủ táo bạo để bẻ gãy nguyên tắc, dù phải đối đầu với các cường quốc. Tại Washington, lúc 8 giờ 45 phút theo giờ địa phương, một cuộc họp khẩn cấp được triệu tập ngay trong phòng chỉ huy tình huống. Trên màn hình lớn, hình ảnh trực tiếp từ Biển Đông cho thấy giàn khoan đang bốc cháy, hạm đội Campuchia đang khép vòng vây. Tiếng nói của các tướng lĩnh vang lên dồn dập, ngắn gọn, nặng trĩu. Không ai còn nghi ngờ đây chỉ là một vụ va chạm nhỏ. Nó đã biến thành một thách thức trực diện đối với trật tự quốc tế. Trong vòng chưa đầy 15 phút, lệnh chính thức được ban ra, Hải quân Mỹ triển khai chiến dịch trừng phạt. Cụm tàu sân bay tấn công nhanh USS Gerald N. Ford, kèm theo 2 tuần dương hạm lớp Ticonderoga và 4 khu trục hạm lớp Arleigh, đồng loạt nhổ neo từ Guam. Trên bùng tàu, hơn 70 máy bay, bao gồm cả 20 tiêm kích F-35C, đã được đưa vào tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Một đội máy bay ném bom chiến lược bài từ căn cứ Andersen cũng được lệnh chuẩn bị cất cánh. Người phát ngôn Lầu Năm Góc đọc ngắn gọn mệnh lệnh trước báo chí: bảo vệ quyền tự do trên biển, bảo vệ đồng minh và ngăn chặn mọi hành động đơn phương phá vỡ luật lệ quốc tế. Những câu chữ vang lên rành rọt như một lời cảnh báo lạnh lùng gửi đến bất cứ ai có ý định mở rộng chiến sự. Ngoài khơi Philippines, hạm đội Mỹ đã sẵn sàng di chuyển. Tiếng còi khởi hành của hàng không mẫu hạm Trầm Hùng vang vọng trên mặt biển, kéo dài hàng chục giây như lời tuyên bố rằng nước Mỹ đã nhập cuộc. Những chiếc F-18 Hornet bay vòng trên không, kiểm tra hành lang an toàn. Bên dưới, sóng vỗ vào thân thép khổng lồ, gợi cảm. Rác một đoàn quân khổng lồ đang lặng lẽ tiến vào chiến trường.
Jason Clark, từ phòng chỉ huy giàn khoan, nhận được thông báo mã hóa. Đồng minh đã khởi động phản ứng. Trong ánh mắt anh lóe lên tia hy vọng, nhưng cũng nặng thêm một nỗi lo. Bởi khi Mỹ nhập cuộc, xung đột sẽ không còn dừng ở mức độ cục bộ nữa, mà có thể lan ra thành một cuộc chiến khu vực. Trên đường hành quân, hạm đội Mỹ tổ chức đội hình mũi nhọn, tàu sân bay ở trung tâm, các tuần dương hạm và khu trục hạm bảo vệ vòng ngoài. Hệ thống radar Aegis hoạt động hết công suất, bao quát bán kính tới 400 km. Dưới lòng biển, 2 tàu ngầm hạt nhân lớp Virginia bám sát phía trước, do tìm bất cứ tín hiệu nào từ tàu ngầm đối phương. Không khí trên bung tàu IM phăng phắc, chỉ còn tiếng loa phát lệnh ngắn gọn, dứt khoát. Đây không chỉ là một cuộc hành quân, nó là sự thể hiện ý chí. Bởi Mỹ hiểu rằng nếu để giàn khoan sụp đổ mà không phản ứng, thì toàn bộ nguyên tắc tự do hàng hải sẽ bị lung lay. Và nếu điều đó xảy ra, mọi quốc gia có thể tự cho phép mình hành động tùy tiện, không còn e ngại bất kỳ chuẩn mực nào nữa. Trong ánh bình minh đỏ rực trên Thái Bình Dương, đoàn tàu chiến Mỹ như một dải thép khổng lồ vươn ra biển lớn. Người chỉ huy cụm tàu sân bay trầm giọng qua hệ thống liên lạc: đã đến lúc nước Mỹ phải chứng minh trật tự quốc tế không phải là những lời nói suông. Từ giây phút này, cục diện cuộc chiến ở Biển Đông đã hoàn toàn thay đổi. Khi hạm đội Mỹ còn đang trên đường tiếp cận, khoảng trống giữa giàn khoan và vòng vây của Campuchia được lấp đầy bởi những con tàu hộ vệ của Philippines. 3 chiếc tàu lớp Jose Rizal lao thẳng vào hướng tấn công phía nam, nơi pháo hạm và tên lửa của đối phương đang bắn dữ dội nhất. Không hề chần chừ, họ dựng thành một tuyến phòng ngự ngay trên mặt biển, chấp nhận trở thành tấm khiên chắn cho giàn khoan phía sau. Ngay trong loạt đạn đầu tiên, một tàu hộ vệ của Philippines bị trúng pháo 76mm, buông tàu bốc cháy dữ dội, khói đen bốc cao, bao trùm cả mũi tàu, nhưng lá cờ xanh đỏ trắng vẫn tung bay trên cột buồm. Thủy thủ đoàn không bỏ tàu, họ vừa dập lửa, vừa tiếp tục khai hỏa vào đội hình đối phương. Cảnh tượng ấy khiến những ai quan sát từ xa cũng phải rùng mình, vì đó là hình ảnh của sự quả cảm đến tận cùng. Chiếc tàu thứ hai cũng trúng tên lửa tầm ngắn, phần mạn bị xé toạc, nước tràn vào khoang dưới. Nhưng thay vì rút lui, chỉ huy tàu hạ lệnh chèn gỗ, dùng máy bơm cứu nạn để giữ thân tàu nổi. Họ hiểu rằng chỉ cần một con tàu rút lui, vòng vây sẽ khép chặt hơn và giàn khoan sẽ không còn cơ hội sống sót. Nên dù thân tàu nghiêng hẳn gần 10 độ, pháo chính vẫn hướng thẳng vào đối phương, nã từng phát không ngừng nghỉ. Ở bung dưới, nhiều thủy thủ bị thương được cáng vào phòng y tế tạm thời. Một bác sĩ hải quân Philippines vừa băng bó vết thương cho đồng đội vừa nhìn lên trần tàu rung lắc, đã thốt lên rằng họ không chiến đấu chỉ để giữ giàn khoan, mà để giữ lấy danh dự của cả đất, nước. Những lời nói ấy, giữa khói lửa, càng làm cho tinh thần toàn thủy thủ đoàn trở nên sắt đá. Trên bung chiếc tàu thứ 3, khi đạn pháo cày nát đường ray kim loại, một nhóm lính trẻ vẫn đứng vững ở khẩu pháo phụ, bắn trả từng loạt. Một trong số họ, chỉ mới 22 tuổi, đã bị sức ép làm bật tung xuống sàn. Nhưng anh gượng đứng dậy, lau vội máu chảy trên mặt, rồi quay lại tiếp tục nạp đạn. Đó không chỉ là bản năng sinh tồn, mà còn là ý chí không chịu lùi bước. Chiến sự lúc này diễn ra căng thẳng đến nghẹt thở. Trong vòng chưa đầy 1 giờ, Philippines đã hứng chịu hơn 200 quả đạn pháo và ít nhất 8 tên lửa. Số thương vong tăng nhanh, ước tính có gần 120 thủy thủ chết và mất tích, hơn 200 người bị thương. Nhưng điều đáng kinh ngạc là không một chiếc tàu nào chịu buông cờ đầu hàng. Tất cả vẫn giữ đội hình, tiếp tục chắn giữa giàn khoan và hạm đội Campuchia. Jason Clark, từ phòng chỉ huy giàn khoan, lặng người khi nhìn qua ống nhòm. Anh thấy rõ những con tàu nhỏ bé ấy, bốc khói, nghiêng ngả, nhưng vẫn lao lên giữ chặt phòng tuyến. Trong ánh mắt anh, dấy lên một niềm khâm phục sâu sắc. Anh hiểu, nếu không có tuyến chắn của Philippines, giàn khoan đã gục ngã từ lâu. Những con tàu ấy không chỉ là vỏ thép, chúng là lá chắn sống, là biểu tượng cho sự kiên cường của những con người biết rằng mình có thể hy sinh, nhưng vẫn lựa chọn đứng vững. Và trong khoảnh khắc bi tráng ấy, Biển Đông không chỉ là nơi bom đạn nổ tung, mà còn là nơi danh dự và tinh thần của một dân tộc được khắc sâu vào lịch sử. Khi tuyến phòng ngự của Philippines còn đang căng mình chống trả, thì từ phía đông bắc bất ngờ xuất hiện thêm một loạt tín hiệu mới trên màn hình radar. Ban đầu chỉ là vài chấm sáng mờ, nhưng chỉ sau mấy phút, toàn bộ màn hình như phủ kín bởi những ký hiệu đỏ. Một hạm đội khổng lồ đang tiến vào. Đó là lực lượng hải quân Trung Quốc. 6 tàu khu trục lớp 52D, 10 tàu tên lửa cao tốc lớp Type 22 và 2 tàu đổ bộ hạng nặng đang di chuyển với tốc độ hơn 40 km/h. Từ xa, hình dáng những con tàu đồ sộ đã hiện rõ, bung tàu lấp lánh ánh thép trong ánh nắng buổi trưa. Không cần tuyên bố, sự xuất hiện ấy đã là một lời khẳng định. Trung Quốc đã chính thức nhập cuộc. Hệ thống radar cảnh giới trên tàu Mỹ ghi nhận ngay lập tức. Các dải sóng dày đặc che kín khu vực bán kính 150 km. Những loạt pháo tầm xa đầu tiên được bắn từ khoảng cách hơn 100 km,
khiến mặt biển nổ tung thành hàng chục cột nước khổng lồ. Âm thanh vọng về như tiếng sấm rền, rung lên tận trong khoang chỉ huy giàn khoan. Jason Clarke nắm chặt bàn điều khiển, mắt không rời những chấm sáng dày đặc trên bản đồ điện tử. Anh hiểu rằng sự cân bằng chiến thuật đã hoàn toàn mất đi. Nếu như Campuchia chỉ là một đối thủ liều lĩnh, thì sự nhập cuộc của Trung Quốc biến cục diện thành một cơn sóng thần, đủ sức nhấn chìm mọi phòng tuyến còn sót lại. Trong vòng chưa đầy 20 phút, Trung Quốc đã triển khai đội hình bao vây tầng 2. Các tàu khu trục khép vòng ngoài. Tàu tên lửa cao tốc tỏa ra hai cánh, tạo thành thế gọng kìm khổng lồ. Hỏa lực tập trung không chỉ vào giàn khoan, mà còn dồn ép cả các tàu hộ vệ Philippines đang chống đỡ. Trên không, 3 biên đội tiêm kích J-10 xuất hiện, lượn vòng trên bầu trời, sẵn sàng tung đòn từ trên cao. Không khí lúc này đặc quánh, ngột ngạt đến mức mọi người trong phòng chỉ huy đều cảm thấy như bị bóp nghẹt. Hệ thống liên lạc vang lên liên tục những cảnh báo, tên lửa đang khóa mục tiêu, pháo binh tầm xa đang hiệu chỉnh, máy bay đối phương áp sát. Tất cả trộn lẫn thành một bản nhạc chết chóc dồn dập, không cho ai một giây thở. Một sĩ quan Mỹ đứng cạnh Jason thì thầm, nếu để họ áp sát thêm 10 km nữa, toàn bộ khu vực sẽ bị khóa chặt, không còn đường phản công. Jason không đáp, nhưng ánh mắt anh đã nói lên tất cả. Anh biết đây là thời điểm sống còn. Trong lúc đó, các tàu Philippines tiếp tục hứng chịu mưa đạn. Một con tàu trúng liền 2 quả tên lửa, bung tàu nổ tung, ngọn lửa lan ra toàn bộ thân. Thủy thủ đoàn buộc phải vừa chiến đấu vừa cứu người. Nhiều binh sĩ nhảy xuống biển để thoát khỏi ngọn lửa, nhưng vẫn cố bám súng máy hạng nặng bắn trả đến hơi thở cuối cùng. Cục diện đã vượt quá khả năng phòng thủ đơn thuần. Đây không còn là trận đánh để giữ giàn khoan, mà là một cuộc so găng quyền lực. Trung Quốc muốn chứng minh họ đủ sức áp đặt luật chơi trên Biển Đông, và sự xuất hiện của họ giống như một cơn sóng lớn ập tới bất ngờ, mạnh mẽ, cuốn phăng mọi hy vọng mong manh còn sót lại trên mặt biển. Jason khẽ nhắm mắt trong giây lát, rồi mở ra, nhìn thẳng vào màn hình radar. Anh hiểu. Từ lúc này, cuộc chiến không còn đơn giản là giữa một giàn khoan và hạm đội Campuchia nữa. Nó đã trở thành cuộc đối đầu trực diện giữa các cường quốc, nơi mỗi quyết định sai lầm đều có thể định đoạt số phận của cả khu vực. Trong khi trên mặt biển đạn pháo và tên lửa vẫn nổ dồn dập, thì ở dưới lòng đại dương, một cuộc đối đầu khác đang âm thầm diễn ra. Tối tăm, lạnh lẽo, không ánh sáng, chỉ có tiếng động cơ trầm đục và nhịp thở nặng nề của những người lính hải quân. 2 tàu ngầm diesel điện của Campuchia, loại mua lại từ nguồn cũ nhưng đã được nâng cấp hệ thống điều khiển, lặng lẽ tiến vào khu vực. Chúng di chuyển ở độ sâu hơn 200 mét, ẩn mình trong lớp sóng âm của đại dương, giống như 2 bóng ma lặng lẽ săn mồi. Mỗi con tàu dài hơn 70 mét, được trang bị 6 ống phóng ngư lôi cỡ 533mm, đủ sức đánh chìm một tàu hộ vệ trong nháy mắt. Trong buồng điều khiển, ánh sáng đỏ yếu ớt phủ lên gương mặt căng thẳng của thủy thủ. Họ ngồi IM, tai đeo tai nghe sonar, chờ từng tiếng vọng từ mặt biển dội xuống. Âm thanh kim loại, tiếng chân vịt tàu đối phương. Tất cả hiện lên như những nhịp tim chậm chạp, đều đều nhưng đầy nguy hiểm. Chỉ ít phút sau, mục tiêu đã lộ diện. Tàu hậu cần Philippines chở nhiên liệu và đạn dược, di chuyển cách đó khoảng 15 km. Đối với tàu ngầm, đó là con mồi lý tưởng. Mệnh lệnh được đưa ra. Một quả ngư lôi lao khỏi ống phóng, rẽ nước tạo thành vệt bọt dài trắng xóa, tốc độ hơn 80 km/h. Trong khoảnh khắc yên ắng đáng sợ ấy, không ai trên mặt biển kịp nhận ra tử thần đang lao tới. Và rồi, chỉ bằng một tiếng nổ trầm đục, thân tàu hậu cần rung lên dữ dội. Toàn bộ khoang chứa phía sau vỡ toác. Ngọn lửa và cột nước khổng lồ bắn cao hàng chục mét. Hơn 70 thủy thủ bị hất văng xuống biển. Nhiều người không bao giờ nổi lên nữa. Trong vòng 5 phút, con tàu dài hơn 100 mét chìm dần, kéo theo hàng trăm tấn nhiên liệu xuống đáy đại dương. Tin dữ này lập tức được truyền đến phòng chỉ huy Mỹ. Không khí trùng xuống. Jason Clarke nhìn chằm chằm vào màn hình sonar. Anh biết rằng dưới đáy biển lúc này, kẻ thù nguy hiểm nhất không phải là những chiếc tàu khu trục trên mặt nước, mà chính là những con tàu ngầm đang lẩn khuất đâu đó, không một ai nhìn thấy. Để đối phó, Mỹ lập tức triển khai 2 tàu ngầm hạt nhân lớp Virginia. Những cỗ máy khổng lồ này được trang bị sonar đa tần số, có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách tới 200 km. Nhưng trong môi trường phức tạp dưới đáy Biển Đông, nơi có hàng trăm luồng hải lưu và địa hình gồ ghề, việc săn tàu ngầm giống như mò kim đáy bể. Trong khoang điều khiển tàu Mỹ, sonar liên tục phát ra những tiếng ping dội ngược. Mỗi lần âm thanh vang lên, thủy thủ đoàn lại nín thở, bởi họ biết chỉ cần một quả ngư lôi từ đối phương lao tới, toàn bộ con tàu với hơn 100 thủy thủ có thể biến mất trong vài phút. Cuộc rượt đuổi dưới biển diễn ra căng não. Một tàu ngầm Campuchia bất ngờ tăng tốc, di chuyển vòng ra sau đội hình. Mỹ lập tức phóng 2 quả ngư lôi đối kháng, tạo thành bức tường âm thanh ép đối thủ phải lộ vị trí. Vài giây sau, một tiếng nổ trầm trầm vọng lên từ đáy đại dương.
Mặt nước phía trên nổi lên một vệt bọt trắng kéo dài, dấu hiệu cho thấy một tàu ngầm đã bị đánh trúng. Nhưng không ai kịp ăn mừng, bởi kẻ còn lại vẫn đang lẩn trốn. Jason nhìn những dữ liệu sonar, cảm thấy sống lưng lạnh buốt. Anh nhận ra chiến tranh hiện đại không còn là chuyện của những cỗ pháo hạm hay máy bay tiêm kích. Nó còn là cuộc đấu trí dưới lòng biển, nơi bóng tối và sự yên ắng che giấu cái chết. Những quả ngư lôi, những vệt sóng sonar vô hình có thể quyết định cục diện nhanh không kém gì một loạt tên lửa trên mặt nước. Và trong khoảnh khắc ấy, Jason hiểu rằng cuộc chiến ở Biển Đông đã bước sang một giai đoạn mới, không còn chỉ là hải chiến trên mặt nước, mà là một trận chiến toàn diện, nơi cả mặt biển, bầu trời và lòng đại dương đều biến thành chiến trường. Và ở đó, mỗi phút giây đều có thể trở thành phút giây cuối cùng. Sau nhiều giờ căng thẳng, khi giàn khoan vẫn chìm trong biển lửa và hạm đội Campuchia lẫn Trung Quốc siết chặt vòng vây, mệnh lệnh cuối cùng từ Washington được phát đi. Hải quân Mỹ chính thức khai hỏa. Từ trên bung khu trục hạm USS Leesburg, những ống phóng thẳng đứng mở nắp. Trong giây lát, hàng loạt quả tên lửa Tomahawk lao vút lên trời, để lại vệt khói trắng dày đặc. Tiếng gầm vang rền như xé nát không gian. Chỉ trong vòng chưa đầy 4 phút, hơn 20 quả tên lửa đã được phóng đi, tạo thành một cơn mưa thép khổng lồ bay thẳng vào đội hình đối phương. Ở khoảng cách hơn 200 km, radar Campuchia bất ngờ báo động. Họ biết mình sắp hứng chịu đòn phản công dữ dội nhất kể từ đầu trận. Quá muộn để né tránh. Những quả Tomahawk, mỗi quả mang đầu đạn gần 450 kg thuốc nổ, lao xuống với tốc độ gần 900 km/h, cắm thẳng vào thân tàu. Chiếc tàu hộ vệ đầu tiên của Campuchia trúng 2 quả liên tiếp. Một quả phá tung khoang chỉ huy, quả còn lại đánh vào khoang máy. Thân tàu vỡ toác, chìm dần xuống biển, bỏ lại hơn 90 thủy thủ không kịp rời tàu. Cách đó vài hải lý, một tàu tên lửa cao tốc khác cũng bị Tomahawk đánh trúng trực diện, nổ tung thành quả cầu lửa, mảnh kim loại văng tứ phía, ánh sáng lóe sáng cả một vùng biển. Ngọn lửa rực sáng soi rõ mặt những người lính Philippines vẫn đang cố gắng giữ chiến tuyến. Trong khoảnh khắc ấy, họ biết Mỹ đã nhập cuộc thật sự. Không chỉ là sự hỗ trợ, mà là một đòn giáng trời giáng, khẳng định uy lực tuyệt đối của hải quân số 1 thế giới. Từ bung tàu sân bay USS Gerald R. Ford, các tiêm kích F-35C đồng loạt cất cánh, gầm rú xé ngang bầu trời. Những chiếc chiến đấu cơ lao về phía đông, nơi các tàu Trung Quốc đang áp sát. Pháo sáng được bắn lên liên tục, tạo thành từng dải ánh sáng rực rỡ, như muốn thắp sáng cả vùng biển đang hỗn loạn. Jason Clark đứng trong phòng chỉ huy, mắt dõi theo từng vệt sáng Tomahawk trên màn hình radar. Anh cảm nhận rõ sự rung chuyển của cục diện. Mỗi quả tên lửa nổ tung là một đòn giáng trả mạnh mẽ, một lời khẳng định rằng Mỹ sẽ không bao giờ khoanh tay đứng nhìn. Nhưng sâu trong ánh mắt anh vẫn còn đó nỗi lo lắng, bởi anh biết dù hạm đội Campuchia đã chịu tổn thất nặng, còn Trung Quốc mới là đối thủ thật sự. Quả nhiên, chỉ vài phút sau khi những quả Tomahawk cuối cùng rơi xuống, tàu khu trục Trung Quốc đồng loạt khai hỏa đáp trả. Hơn 30 quả tên lửa chống hạm được phóng ra, lao thẳng về phía đội hình Mỹ. Trên biển, từng chiếc tàu khu trục Mỹ phải bung hết hệ thống phòng thủ Aegis, phóng tên lửa đánh chặn Standard Missile, tạo thành những quầng sáng nổ tung trên không trung. Cuộc phản công dữ dội đã biến cả vùng trời thành một màn pháo hoa chết chóc. Jason siết chặt bàn tay, mồ hôi thấm ướt sau lưng. Anh hiểu, đòn phản công của Mỹ đã chứng minh sức mạnh, nhưng chiến thắng vẫn chưa chắc chắn. Mỗi quả Tomahawk bắn ra tiêu tốn hàng triệu đô la. Mỗi chiếc tiêm kích cất cánh đều có nguy cơ không quay lại. Và quan trọng hơn, sự leo thang này đã kéo Trung Quốc vào thế trận toàn diện. Trên mặt biển, xác tàu cháy âm ỉ trôi dạt. Ánh lửa hắt lên những làn sóng đỏ rực. Tiếng nổ, tiếng kim loại vỡ vụn, tiếng máy bay gầm rú hòa thành một bản nhạc hỗn loạn. Đó là khoảnh khắc mà bất cứ ai cũng có thể nghĩ đây là tận cùng của địa ngục. Nhưng đối với những người lính trên chiến trường, họ không được phép nghĩ đến sự kết thúc. Họ chỉ còn một lựa chọn: tiếp tục chiến đấu, dù chiến thắng có thể chỉ là tạm thời. Trên bầu trời Biển Đông, khói lửa vẫn rực sáng. Nhưng ở ngay trung tâm vòng vây, giàn khoan, niềm tự hào của sự hợp tác giữa Việt Nam và Philippines đã không còn trụ vững. Sau hàng chục lượt tên lửa, hàng trăm quả đạn pháo dội xuống, kết cấu thép khổng lồ bắt đầu rung lên từng hồi dữ dội. Từng thanh rầm gãy răng rắc, từng mảng sắt khổng lồ nứt toác như bị ai đó bẻ gãy bằng đôi tay vô hình. Cột khói đen cao hàng trăm mét cuộn lên trời, hòa vào mây, biến cả vùng biển thành một bóng tối mù mịt. Ngọn lửa bốc lên từ khoang chứa dầu cháy, lan theo từng đợt sóng, loang đỏ một vùng biển rộng hàng chục km vuông. Từng mảng dầu loang cháy sáng lấp lánh, như một nghĩa địa lửa trải dài vô tận trên mặt nước. Những công nhân Việt Nam và Philippines, những người ngày đêm làm việc để khai thác tài nguyên chung, giờ đây biến thành những chiến binh bất đắc dĩ. Không có vũ khí trong tay, họ vẫn liều mình chạy ra khoang cứu hỏa, mở vòi phun nước vào ngọn lửa. Nhiều người bị bỏng, quần áo cháy xém, nhưng vẫn không chịu rời vị trí.
một kỹ sư trẻ người Việt mới 27 tuổi, thay vì xuống xuồng cứu sinh, đã quay lại phòng điều khiển để duy trì hệ thống liên lạc cuối cùng. Anh biết mình có thể không sống sót, nhưng vẫn nhấn nút phát tín hiệu cấp cứu liên tục, gửi đi những lời cuối cùng cho đồng đội ngoài khơi. Khi tiếng nổ lớn nhất vang lên, phòng điều khiển biến thành biển lửa, tín hiệu cũng cắt ngang, nhưng cái tên anh sẽ mãi là một phần ký ức của những người còn sống. Một nhóm thợ máy Philippines không kịp thoát, đã chui vào phòng kín để tránh sức ép. Họ buộc những mảnh gỗ chặn cửa, ôm lấy nhau trong làn khói dày. Khi cứu hộ tìm thấy chỉ còn vài người sống sót, mắt đỏ hoe, giọng khàn đặc, họ kể rằng người đồng đội cuối cùng đã nhường mặt nạ dưỡng khí cho người khác trước khi gục xuống giữa biển lửa. Một lá cờ Việt Nam và một lá cờ Philippines vẫn còn treo trên cột thép đã cháy xém. Hai lá cờ rách tơi tả nhưng vẫn phấp phới trong gió, như một biểu tượng cho sự kiên cường không chịu khuất phục. Jason Clark nhìn cảnh ấy qua ống nhòm, trong lòng thắt lại. Anh thầm nghĩ, đây không còn là một công trình khai thác nữa, mà đã trở thành một tượng đài của sự hy sinh. Số liệu thương vong khiến ai nghe cũng rùng mình. Chỉ riêng trên giàn khoan, ước tính hơn 300 công nhân và kỹ sư đã mất tích hoặc thiệt mạng, chưa kể hàng trăm người bị thương được sơ tán trong tình trạng kiệt sức. Con số này lớn gấp nhiều lần so với bất kỳ kịch bản dự kiến nào, và nó trở thành cái giá đau đớn nhất cho một trận chiến mà không ai muốn xảy ra. Trên mặt biển, những xuồng cứu sinh nhỏ bé chở những người sống sót trôi dạt giữa những mảng dầu cháy. Tiếng kêu cứu xen lẫn tiếng sóng, tiếng bom đạn xa dần, tạo thành một bản nhạc buồn não nề. Nhiều người ai em lặng, ánh mắt đờ đẫn, như không tin nổi rằng nơi họ gắn bó hàng năm trời giờ chỉ còn lại là một khung thép cháy đổ. Trong khói đen và lửa đỏ, hình ảnh những công nhân và kỹ sư ấy không khác gì những anh hùng vô danh. Họ không xuất hiện trong báo chí, không được nhắc tên trong những bản tin quân sự, nhưng chính họ, bằng máu và sự kiên cường, đã giữ giàn khoan đứng vững thêm từng phút giây quý giá để đồng minh kịp phản ứng. Giàn khoan cuối cùng cũng đổ sập, khối thép khổng lồ nghiêng chậm rãi rồi chìm xuống, mang theo tiếng gầm rú của thép, của lửa và cả tiếng nấc nghẹn của những người còn sống sót nhìn theo. Đó là khoảnh khắc bi kịch, khoảnh khắc cả thế giới phải lặng người trước sự thật rằng hòa bình đôi khi được đánh đổi bằng những mất mát không thể đo đếm. Khi giàn khoan đã chìm xuống biển, chiến trường tưởng như sẽ tạm lắng, nhưng thực tế đó mới chỉ là khởi đầu cho một giai đoạn khốc liệt hơn. Các bên không rút lui, ngược lại, họ dồn hết hỏa lực để giành lấy thế chủ động. Trên không, bầu trời bị xé nát bởi hàng trăm chiếc tiêm kích, phi đội F-35 và F-18 của Mỹ đối đầu trực diện với J-10 và J-10 của Trung Quốc. Chỉ trong vòng 40 phút, hơn 60 quả tên lửa không đối không được phóng đi. Những vệt khói trắng đan chéo thành một mạng lưới chết chóc. Hơn 20 máy bay bị bắn rơi, trong đó có 8 chiếc thuộc phía Mỹ, Philippines và 12 chiếc phía Trung Quốc, Campuchia. Mảnh vỡ rơi xuống biển, tạo thành từng cột nước khổng lồ, nhấn chìm cả những xuồng cứu sinh còn trôi dạt. Dưới mặt nước, các tàu chiến tiếp tục pháo kích dữ dội. Hệ thống phòng thủ Aegis của Mỹ hoạt động hết công suất, đánh chặn hơn 40 quả tên lửa hành trình. Nhưng không phải quả nào cũng bị vô hiệu hóa. Hai tàu hộ vệ Philippines lần lượt bị đánh trúng, một chiếc chìm ngay trong vòng 10 phút, chiếc còn lại bốc cháy dữ dội. Thủy thủ đoàn buộc phải rời tàu trong tình trạng hỗn loạn, số thương vong tăng theo từng giờ. Tính đến thời điểm này, ước tính đã có gần 2,50 binh sĩ thương vong và mất tích. Riêng phía Philippines đã mất hơn 600 người, con số cao chưa từng có trong lịch sử hải quân nước này. Mỹ cũng không tránh khỏi thiệt hại, hai tàu khu trục bị hư hỏng nặng, hơn 200 lính hải quân thương vong. Trong khi đó, Campuchia mất ít nhất 7 tàu chiến, còn Trung Quốc chịu tổn thất hơn 15 máy bay và 3 tàu hộ tống. Nhưng điều đáng sợ nhất là không ai chịu dừng lại. Trên sóng liên lạc, mệnh lệnh dồn dập vang lên, ngắn gọn và lạnh lùng: tiếp tục bắn, tiếp tục tiến. Các chỉ huy hiểu rằng, một khi đã rút lui thì không còn cơ hội lấy lại vị thế. Cả hai phe đều đẩy binh sĩ của mình vào tình thế chỉ còn đường tiến, không còn đường lùi. Jason Clark đứng trong phòng chỉ huy, cảm nhận rõ sự hỗn loạn. Anh nghe thấy báo cáo liên tục: phía Bắc mất kiểm soát, phía Đông bị áp đảo, phía Nam yêu cầu viện trợ gấp. Tiếng quát, tiếng bàn phím gõ dồn dập, tiếng còi báo động chồng chéo lên nhau, cả căn phòng như một cơn bão. Trên mặt biển, từng loạt đạn pháo bắn lên như những cột lửa, nước bắn tung trắng xóa, xác tàu chiến trôi nổi khắp nơi. Có những khoảnh khắc, Biển Đông không còn là biển nữa, mà trở thành một nghĩa địa khổng lồ của thép và máu. Trong vòng xoáy đó, sự sống và cái chết chỉ cách nhau vài giây. Một chiếc F-35 vừa bắn hạ, J-10, chưa kịp trở về, đã bị tên lửa phòng không từ tàu khu trục Trung Quốc xé nát. Một tàu tên lửa cao tốc Campuchia tăng tốc lao vào tầm bắn gần, phóng ngư lôi hạ được một tàu hộ vệ Philippines. Nhưng ngay sau đó trúng đạn pháo Mỹ, nổ tung như quả cầu lửa. Mọi thứ trở nên mất kiểm soát.
Không ai có thể khẳng định bên nào đang chiếm ưu thế. Mỗi phút trôi qua là thêm hàng chục sinh mạng biến mất. Thế trận giằng co, hỗn loạn và đẫm máu. Jason hiểu rằng dù ai thắng ai thua thì cái giá phải trả đã quá lớn. Và ngay trong khoảnh khắc ấy, anh nhận ra một sự thật lạnh lùng. Cuộc chiến này sẽ không có kẻ chiến thắng. Nó chỉ có những kẻ sống sót, mang trên mình vết thương của một cuộc chiến không hồi kết. Cuộc chiến trên Biển Đông vẫn chưa hạ màn. Nhưng ngay cả khi khói lửa còn vương trên mặt sóng, những hội trường ở New York đã bắt đầu vang vọng tiếng tranh cãi. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc triệu tập phiên họp khẩn cấp. Từng lá cờ quốc gia được dựng lên, từng đại diện cất lời, nhưng không khí nặng trĩu. Bởi những gì diễn ra không còn đơn thuần là xung đột khu vực, mà đã trở thành phép thử khắc nghiệt cho toàn bộ hệ thống luật pháp quốc tế. Giàn khoan, vốn chỉ là một công trình kinh tế, bỗng chốc biến thành biểu tượng của tự do hàng hải. Nó gợi nhắc một nguyên tắc tưởng như hiển nhiên. Không một quốc gia nào có quyền đơn phương áp đặt luật chơi trên biển. Nhưng khi khung thép khổng lồ ấy chìm xuống đáy đại dương, câu hỏi lớn được đặt ra: luật lệ quốc tế có thật sự đủ sức ngăn chặn tham vọng và bạo lực hay không? Trong báo cáo sơ bộ gửi Liên Hợp Quốc, con số khiến cả thế giới rùng mình. Chỉ trong 72 giờ giao tranh, hơn 4 binh sĩ từ 4 quốc gia thương vong, 27 tàu chiến bị đánh chìm hoặc hư hại nặng, gần 40 máy bay bị bắn hạ và hơn 300 công nhân dân sự mất tích. Đó không chỉ là số liệu lạnh lùng, mà là bằng chứng rằng chỉ một mồi lửa nhỏ trên biển cũng có thể đẩy cả khu vực vào hố sâu chiến tranh. Các chuyên gia phân tích nhận định, giàn khoan không còn là chuyện của dầu khí hay kinh tế. Nó đã trở thành tượng đài của nguyên tắc. Mỗi quả tên lửa bắn vào nó là một sự chối bỏ trật tự quốc tế, và mỗi giọt máu đổ xuống mặt biển kia là một lời cảnh tỉnh rằng hòa bình chưa bao giờ rẻ. Trong các hành lang ngoại giao, những cuộc thương lượng căng thẳng diễn ra. Đại diện một số cường quốc nhấn mạnh cần lập hành lang an toàn trên Biển Đông dưới sự giám sát quốc tế, nhưng cũng có tiếng nói cứng rắn cho rằng phải dùng biện pháp quân sự để bảo đảm trật tự. Sự chia rẽ hiện rõ, và điều đó chỉ khiến tương lai thêm mờ mịt. Jason Clark, sau tất cả những gì chứng kiến, hiểu rằng mình không chỉ chiến đấu cho một giàn khoan. Anh và đồng đội đang chiến đấu cho một nguyên tắc nền tảng. Nguyên tắc rằng luật pháp quốc tế phải được tôn trọng, rằng tự do hàng hải là quyền của mọi quốc gia, không thể bị biến thành đặc quyền của một vài thế lực. Thế giới nhìn vào Biển Đông lúc này như nhìn vào một chiếc gương soi tương lai. Nếu cộng đồng quốc tế không thể hành động, thì ngày mai có thể sẽ có thêm nhiều giàn khoan khác bị đánh chìm, nhiều vùng biển khác biến thành chiến trường. Khi đó, bản đồ thế giới sẽ không còn được vẽ bằng đường biên, mà bằng những vệt khói đen và máu loang trên sóng nước. Và vì thế, giàn khoan đã sụp đổ, nhưng ý nghĩa của nó thì không. Nó nhắc loài người một bài học nghiêm khắc. Sức mạnh quân sự có thể phá hủy một công trình, nhưng không thể dập tắt khát vọng tự do. Khung thép cháy đen kia giờ trở thành biểu tượng cho sự trả giá đắt đỏ khi luật lệ bị chà đạp. Và cũng là lời nhắc rằng chỉ có đoàn kết, chỉ có tôn trọng luật pháp quốc tế, nhân loại mới giữ được hòa bình mong manh của mình. Cả câu chuyện giàn khoan vừa rồi chỉ là một kịch bản giả định, nhưng những gì nó gợi ra thì lại quá thật. Biển Đông chưa bao giờ hết sóng ngầm. Hòa bình không phải là món quà có sẵn, mà luôn phải đánh đổi, gìn giữ bằng máu, bằng mồ hôi, và đôi khi cả sinh mạng của những con người bình thường. Những công nhân, kỹ sư, những người lính trong câu chuyện này có thể chỉ là nhân vật giả tưởng, nhưng hình ảnh họ dám đứng vững, dám hy sinh chính là tấm gương cho tất cả chúng ta. Kiên cường mới có thể giữ được những giá trị đáng quý. Còn bạn nghĩ sao? Nếu một ngày nào đó sóng gió thực sự ập đến, liệu chúng ta có đủ bản lĩnh để bảo vệ những gì mình yêu thương? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Và nếu thấy video này đáng để chia sẻ, đừng quên bấm like, đăng ký kênh để cùng nhau đi tiếp những hành trình tới.